Hứa Khải và Đàm Tùng Vận cùng diện đồ đôi màu đen vẻ đẹp tinh tế khiến cộng đồng mạng dậy sóng. Trong vô vàn hình ảnh được chia sẻ mỗi ngày trên mạng xã hội, đôi khi chỉ cần một khoảnh khắc rất đơn giản cũng đủ để khiến cả cộng đồng chú ý. Và lần này, hình ảnh Hứa Khải và Đàm Tùng Vận cùng xuất hiện trong trang phục tông đen đồng điệu đã nhanh chóng trở thành chủ đề bàn tán sôi nổi. Không phải là một buổi thảm đỏ hoành tráng, không phải là sự kiện lớn với ánh đèn rực rỡ, chỉ là một buổi đi chơi đời thường, nhưng chính sự đời thường ấy lại khiến khoảnh khắc trở nên đặc biệt hơn bao giờ hết. Màu đen vốn luôn được xem là biểu tượng của sự thanh lịch, tối giản nhưng đầy sức hút. Trong lần xuất hiện này, cả hai đều lựa chọn những trang phục mang tông đen, nhưng mỗi người lại thể hiện theo một cách rất riêng. Hứa Khải diện một bộ đồ đơn giản, có thể là áo khoác đen kết hợp với quần dài, tạo cảm giác gọn gàng và nam tính. Trong khi đó, Đàm Tùng Vận lại chọn một bộ trang phục đen nhẹ nhàng, có thể là váy hoặc áo dáng rộng, mang lại vẻ mềm mại và nữ tính. Khi đứng cạnh nhau, hai phong cách ấy không hề đối lập, ngược lại, chúng bổ sung cho nhau một cách rất tự nhiên. Fan đã nhanh chóng gọi đây là đồ đôi không cần nói. Điều khiến cộng đồng mạng chú ý không chỉ là việc họ mặc cùng màu, mà là cảm giác hài hòa khi họ đứng cạnh nhau. Chiều cao chênh lệch vừa phải, tư thế đứng tự nhiên, khoảng cách không quá xa nhưng cũng không quá gần, tất cả tạo nên một khung hình rất cân đối. Có fan nhận xét nhìn hai người đứng cạnh nhau mà cứ như một cảnh trong phim, một người khác lại nói không cần làm gì nhiều, chỉ cần đứng cạnh nhau là đã thấy đẹp rồi. Khi xem lại những bức ảnh, nhiều fan bắt đầu chú ý đến những chi tiết rất nhỏ. Có lúc, Hứa Khải quay đầu nhìn về phía Đàm Tùng Vận khi cô đang nói chuyện, có lúc, cô lại khẽ cười khi nghe anh nói điều gì đó. Những khoảnh khắc ấy không hề được dàn dựng, nhưng chính sự tự nhiên ấy lại khiến người xem cảm thấy gần gũi. Một số fan thậm chí còn soi từng bức ảnh để tìm những biểu cảm nhỏ nhất, và càng xem, họ càng cảm thấy rằng hai người mang lại một cảm giác rất đặc biệt khi đứng cạnh nhau. Chỉ sau một thời gian ngắn, những bức ảnh này đã được chia sẻ rộng rãi trên các nền tảng mạng xã hội, các bài đăng liên quan nhanh chóng thu hút hàng nghìn lượt bình luận. Có người nói đây là kiểu đẹp đôi mà không cần cố gắng, một số fan khác lại hài hước viết chỉ là mặc đồ đen thôi mà sao nhìn như đang chụp ảnh cưới vậy. Những bình luận ấy lan rộng, tạo nên một không khí rất vui vẻ trong cộng đồng fan. Thực ra, việc hai nghệ sĩ mặc đồ cùng màu không phải là điều hiếm, nhưng trong trường hợp này, điều khiến khoảnh khắc trở nên đặc biệt nằm ở cảm giác mà nó mang lại, không phải là sự phô trương, không phải là sự cố ý gây chú ý, mà là một vẻ đẹp rất tự nhiên, giống như hai người vô tình chọn cùng một tông màu, nhưng khi đứng cạnh nhau, lại tạo nên một sự hài hòa khó giải thích. Sau tất cả, những bức ảnh này có thể chỉ là một phần rất nhỏ trong hành trình của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận, nhưng đối với người hâm mộ, đó lại là một kỷ niệm rất đáng nhớ, bởi vì đôi khi, không cần những điều quá lớn lao. Chỉ cần một khoảnh khắc đơn giản hai người cùng mặc đồ đen, cùng đứng cạnh nhau, cùng cười nhẹ cũng đủ để khiến cả cộng đồng mạng cảm thấy vui vẻ. Có lẽ điều đẹp nhất trong khoảnh khắc này không nằm ở trang phục, cũng không nằm ở việc họ có thực sự là một cặp đôi ngoài đời hay không, mà nằm ở cảm giác mà họ mang lại, một cảm giác rất nhẹ nhàng, rất tự nhiên và rất dễ khiến người ta mỉm cười khi nhìn thấy. Và có lẽ, chính những khoảnh khắc như vậy mới là điều khiến người hâm mộ nhớ lâu nhất. Không phải vì nó quá rực rỡ, mà vì nó đủ chân thật để chạm đến cảm xúc của người xem. Sau khi cơn dậy sóng ban đầu qua đi, điều thú vị là những bức ảnh của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận trong bộ đồ đen vẫn không hề bị lãng quên. Ngược lại, chúng tiếp tục được fan chia sẻ lại, nhưng theo một cách rất khác. Không còn là những bài đăng đầy cảm xúc bất ngờ như ban đầu, mà là những bài viết mang màu sắc hồi tưởng. Có người ghép ảnh thành video, có người viết lại cảm nhận của mình khi lần đầu nhìn thấy khoảnh khắc ấy. Có người chỉ đơn giản đăng lại ảnh kèm một câu vẫn thấy đẹp như lần đầu tiên. Chính điều đó cho thấy rằng khoảnh khắc ấy không chỉ là một trend nhất thời, nó đã trở thành một phần ký ức nhỏ trong lòng người hâm mộ. Ban đầu, việc hai người cùng mặc đồ đen chỉ là một sự trùng hợp, nhưng sau khi được cộng đồng mạng chú ý, màu đen trong khoảnh khắc ấy dường như mang thêm một ý nghĩa khác. Fan bắt đầu gọi đó là ngày đồ đen huyền thoại. Khoảnh khắc đồ đôi không cần hẹn trước, màu đen vốn đơn giản lại trở thành một biểu tượng cảm xúc. Chỉ cần nhìn thấy lại hình ảnh ấy, người ta sẽ nhớ đến một ngày mạng xã hội rộn ràng, một khoảnh khắc khiến tim mình vui lên, một cảm giác rất khó gọi tên. Nếu như trước đây, fan có thể nhìn vào khoảnh khắc ấy và nghĩ họ thật sự rất hợp nhau, họ có phải là một cặp không, thì sau một thời gian, cảm xúc ấy dần thay đổi. Fan trưởng thành khi nhìn lại sẽ không còn quá tập trung vào việc họ có yêu nhau không, mà thay vào đó, họ sẽ nghĩ khoảnh khắc này thật đẹp, mình đã từng rất vui khi nhìn thấy nó. Đó là một sự thay đổi rất nhẹ, nhưng lại rất quan trọng, bởi vì khi đó, cảm xúc không còn phụ thuộc vào kết quả, mà chỉ đơn giản là trân trọng những gì đã từng xảy ra.
Thời gian có một điều rất đặc biệt, nó không làm mất đi ký ức, nhưng nó làm cho ký ức trở nên mềm mại hơn. Những khoảnh khắc từng khiến tim đập nhanh giờ đây trở thành những hình ảnh khiến người ta mỉm cười nhẹ, không còn ồn ào, không còn náo nhiệt, chỉ còn lại một cảm giác rất yên bình. Khi nhìn lại hình ảnh Hứa Khải và Đàm Tùng Vận trong bộ đồ đen hôm ấy, nhiều fan có thể sẽ không còn gào thét như trước, nhưng họ sẽ lặng lẽ nghĩ, mình đã từng rất thích khoảnh khắc này. Có thể nhìn năm sau, sẽ không còn ai nhắc nhiều đến bộ đồ đen nữa. Sẽ có những câu chuyện mới, những cặp đôi mới, những khoảnh khắc mới khiến cộng đồng mạng dậy sóng, nhưng ở đâu đó, trong một góc nhỏ của ký ức, hình ảnh ấy vẫn sẽ tồn tại. Một buổi đi chơi bình thường, hai con người mặc cùng một tông màu, một khoảnh khắc không có gì đặc biệt, nhưng lại trở nên đặc biệt. Và có lẽ, điều đẹp nhất của câu chuyện này không phải là việc nó đã gây sốt đến mức nào, mà là việc nó đã để lại điều gì trong lòng người xem. Cuối cùng, khi nhìn lại tất cả, có lẽ người ta sẽ nhận ra rằng không cần biết Hứa Khải và Đàm Tùng Vận có thực sự là một cặp đôi ngoài đời hay không. Không cần một lời xác nhận, không cần một cái kết rõ ràng, chỉ cần biết rằng đã từng có một khoảnh khắc họ đứng cạnh nhau trong trang phục đơn giản với ánh mắt và nụ cười rất tự nhiên, và khoảnh khắc ấy đã đủ để khiến rất nhiều người cảm thấy vui vẻ, đủ để khiến một ngày bình thường trở nên đáng nhớ, và đủ để trở thành một kỷ niệm đẹp mà không cần phải giải thích thêm điều gì. Có một giai đoạn, mọi cảm xúc dành cho Hứa Khải và Đàm Tùng Vận đều mang tính tập thể. Fan cùng nhau vui, cùng nhau bàn tán, cùng nhau đẩy thuyền, nhưng rồi thời gian trôi qua, mỗi người lại mang theo ký ức ấy theo một cách riêng. Không còn cần phải đăng bài, không còn cần phải tranh luận, cũng không còn cần phải chứng minh điều gì, chỉ là đôi khi, lướt lại một bức ảnh cũ, và dừng lại lâu hơn bình thường một chút, đó là lúc ký ức không còn thuộc về fandom nữa, nó thuộc về chính bạn. Ngày trước, câu hỏi lớn nhất luôn là họ có thật sự ở bên nhau không, nhưng sau rất nhiều năm, câu hỏi ấy dần trở nên không còn quan trọng. Bởi vì người ta bắt đầu hiểu ra một điều, không phải mọi câu chuyện đẹp đều cần một cái kết rõ ràng. Không phải mọi cảm xúc đều cần được xác nhận. Khoảnh khắc hai người mặc đồ đen đi cạnh nhau hôm ấy, có thể không nói lên điều gì chắc chắn, nhưng nó lại mang đến một cảm giác rất thật, và đôi khi, cảm giác thật mới là thứ ở lại lâu nhất. Có thể với Hứa Khải và Đàm Tùng Vận, đó chỉ là một ngày rất bình thường. Một lần đi chơi, một bộ trang phục đơn giản, một khoảnh khắc vô tình bị ghi lại, họ có thể đã quên, hoặc không còn nhớ rõ, nhưng với fan đó lại là một ngày rất đặc biệt, bởi vì đôi khi, những điều nhỏ bé với người trong cuộc lại trở thành điều rất lớn trong lòng người chứng kiến. Nhiều năm sau, sẽ có những fan mới, những người chưa từng trải qua khoảnh khắc ấy, họ sẽ nghe lại câu chuyện từ những fan cũ. Ngày xưa có một lần hai người mặc đồ đen đi cùng nhau, mạng xã hội bùng nổ luôn, và có thể họ sẽ chỉ cười thật nhưng với những người đã từng ở đó, câu chuyện ấy không chỉ là nghe kể lại, mà là đã từng sống trong nó. Điều đặc biệt nhất không phải là việc khoảnh khắc ấy đẹp đến đâu, mà là việc nó đã thay đổi cảm xúc của người xem như thế nào. Có những người từng thức khuya đọc bình luận, hào hứng chia sẻ từng bức ảnh, cảm thấy tim mình rung lên vì một ánh nhìn, và rồi, một ngày nọ, họ nhận ra mình không còn bùng nổ như trước nữa. Không phải vì khoảnh khắc không còn đẹp, mà vì họ đã trưởng thành hơn, họ vẫn thích nhưng theo một cách nhẹ nhàng hơn. Cuối cùng, nếu phải nói điều gì còn lại sau tất cả, thì có lẽ đó không phải là tin đồn, suy đoán hay câu trả lời, mà là một cảm giác rất khó gọi tên. Khi nhớ lại hình ảnh Hứa Khải và Đàm Tùng Vận trong bộ đồ đen hôm ấy, người ta không còn hỏi họ là gì của nhau, mà chỉ đơn giản nghĩ khoảnh khắc đó thật đẹp, và có lẽ như thế đã là đủ. Có những câu chuyện không cần cao trào, không cần bi kịch, cũng không cần một cái kết rõ ràng, chỉ cần một khoảnh khắc đủ đẹp, để nhiều năm sau, khi vô tình nhớ lại, người ta vẫn mỉm cười. Khoảnh khắc Hứa Khải và Đàm Tùng Vận cùng diện đồ đen đi cạnh nhau, chính là một điều như vậy, không ồn ào mãi mãi, nhưng cũng không bao giờ thật sự biến mất. Nó tồn tại như một đoạn ký ức nhỏ, dịu dàng, và đủ đầy để khép lại một câu chuyện không cần phải nói thêm điều gì nữa.